Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách chạy quảng cáo tin nhắn để thu hút khách hàng tiềm năng ở trên TikTok. Ví dụ như các bạn không bán hàng ở trên TikTok Shop mà các bạn đang làm những cái lĩnh vực như là nhà hàng, khách sạn, sản phẩm số, giáo dục, bất động sản, vân vân. Những cái sản phẩm mà chúng ta sẽ kinh doanh thông qua hội thoại thì cái quảng cáo tin nhắn ở trên TikTok là một kênh rất là hiệu quả với chi phí khá là hấp dẫn. Và hôm nay thì mình đã thực hiện và thử nghiệm thành công các chiến dịch và mình sẽ làm một cái video chia sẻ lại cách để mình chạy một chiến dịch quảng cáo thu hút khách hàng tiềm năng ở trên TikTok như thế nào nha. Và bây giờ các bạn quan sát ở trên màn hình. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào cho mình đó chính là phần mục tiêu chiến dịch, thì các bạn sẽ chọn vào cho mình phần khách hàng tiềm năng và các bạn sẽ chọn vào cho mình một cái tính năng đó chính là về setup thủ công. Ở đây thì các bạn sẽ đặt cho mình cái tên chiến dịch nha. Các bạn có thể đặt theo cái ngày để chúng ta dễ quản lý. Ví dụ như hôm nay là ngày 28 tháng 4. Đó, và ở đây thì mình sẽ chạy là Mass Direct ở trên TikTok. Đó. Tiếp đến thì các bạn có thể đặt cái ngân sách chiến dịch hoặc là ngân sách nhóm. Nếu như các bạn có từ 2 nhóm quảng cáo trở lên thì các bạn nên để ngân sách chiến dịch. Còn ở đây thì mình chỉ chạy một cái nhóm quảng cáo thôi, thế nên là mình sẽ đặt cái ngân sách là nhóm nhé các bạn. Các bạn sẽ ấn nút tiếp tục. Ở phần số 2 của chúng ta là phần nhóm quảng cáo, thì ở đây chúng ta sẽ có 4 cái vị trí, 4 đến 5 cái vị trí để chạy. Ví dụ như là website, thông qua cái việc là chúng ta sẽ chốt khách hàng, hoặc là cái pixel, hoặc là ở một cái form trang tức thì. Tuy nhiên ở trong video này thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chọn cái hình thức là TikTok Direct Messenger, tức là cái nhắn tin trực tiếp ở trên TikTok. Khi mà khách hàng nhắn tin trực tiếp ở trên TikTok thì các bạn sẽ dễ dàng tương tác cũng như là đỡ phải phần thao tác kỹ thuật. Một số bạn thì không biết cách cài pixel, một số bạn thì không có kinh nghiệm về thiết kế landing page hay là thiết kế web thì các bạn sẽ mất rất nhiều thời gian để chúng ta làm những cái landing page, làm cái website hoặc là cái kỹ thuật nó phức tạp. Thì mình thấy là cái quảng cáo ở trên cái TikTok Messenger nó sẽ tiết kiệm thời gian của các bạn và chúng ta làm rất là nhanh ha. Các bạn sẽ chọn vào cho mình là TikTok Direct Messenger và ở đây thì các bạn chọn cho mình cái mục tiêu đó chính là conversion, tức là cái tỷ lệ chuyển đổi. Tiếp đến chúng ta sẽ có một cái phần đó chính là các bạn nhớ cho mình là chúng ta có thể cho phép cái người dùng comment vào cái video của chúng ta hoặc là không. Đấy, các bạn có thể tắt hoặc là bật tùy theo cái mục tiêu của chúng ta nhé. Ở đây thì các bạn có thể lựa chọn. Tiếp đến đó chính là phần target khách hàng, rất là quan trọng. Trước khi mà chúng ta chạy quảng cáo, các bạn cần xác định rõ khách hàng mục tiêu của chúng ta là ai và độ tuổi này, sở thích. Ví dụ như khách hàng tiềm năng của mình sẽ là nhóm tuổi từ 25 đến 34 tuổi là chính. Giới tính thì có cả nam và nữ. Ngôn ngữ thì các bạn chạy khu vực toàn cầu thì các bạn có thể để đa ngôn ngữ. Ở đây thì mình chỉ chạy ở thị trường Việt Nam thôi ha, thì mình sẽ search là ngôn ngữ là Việt Nam. Đó. Và với cái mức chi tiêu, tức là cái khả năng chi tiêu thì ở đây mình sẽ chọn vào nhóm chi tiêu cao. Đấy thì nó sẽ thu nhỏ cái tệp, được chưa ạ? Còn trong trường hợp mà các bạn chọn vào nhóm chi tiêu thấp thì nó sẽ hiện tất cả ở đây. Đó, tất nhiên là mình sẽ chọn vào nhóm chi tiêu cao rồi, bởi vì sản phẩm của mình nó yêu cầu có cái khả năng chi trả cho sản phẩm dịch vụ nhé. Và phần tiếp theo đó chính là phần sở thích và hành vi. Vậy thì đến bước này có rất nhiều bạn sẽ phân vân là chúng ta có nên chọn vào target và hành vi hay không. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn một cái mô típ set công thức theo 3 nhóm. Nhóm số 1 thì mình sẽ để cái nhóm chi tiêu cao. Nhóm số 2 thì mình sẽ để rộng. Và nhóm số 3 thì mình sẽ retarget lại những cái tệp khách hàng đã follow kênh, đã xem video kênh, được chưa ạ? Ok, vậy thì mình sẽ chọn nhóm số 1 ở đây thì mình sẽ để là target theo gì ạ? AD Group 01, được chưa ạ? Ok, mình sẽ đặt cái đó là target 01 và ở đây thì mình sẽ chọn cái ngân sách hàng ngày cho nhóm quảng cáo này là khoảng 300.000, được chưa? Tương đương là khoảng 10 đô. Tiếp đến thì các bạn cũng có thể đặt cái lịch quảng cáo ở đây. Ví dụ như các bạn có thể set theo lịch. Bên mình sẽ làm việc chính vào những cái khung giờ hành chính thì bên mình có thể là set up theo cái lịch ở đây nha các bạn nhé. Đấy. Rồi, mình sẽ chạy vào những cái khung giờ hành chính này. Đấy, rồi tiếp đến đó chính là về cái mục tiêu giá thầu. Ví dụ như mục tiêu giá thầu ở đây có nghĩa là chi phí trên mỗi lượt nhắn tin thì các bạn có thể đặt mức giá thầu nhé. Ví dụ như ở đây mình sẽ đặt giá thầu tối đa là khoảng 15.000 cho một cái lượt chuyển đổi và các bạn ấn nút tiếp tục để chúng ta chuyển sang mục quảng cáo. Tiếp theo đó chính là kênh TikTok mà các bạn muốn sử dụng. Ở đây mình có rất nhiều cái kênh TikTok và mình sẽ lựa chọn vào kênh TikTok mà mình muốn sử dụng bài đăng Spark Ad thì mình sẽ chọn vào kênh này. Và tiếp theo các bạn sẽ chọn vào phần là chọn bài đăng. Ở đây thì nó sẽ sổ ra tất cả những cái bài đăng ở trên kênh TikTok của chúng ta. Đó, thì các bạn sẽ lựa chọn cái bài đăng nào mà các bạn muốn sử dụng để chạy quảng cáo nhé. Đấy, và ví dụ như trong cái trường hợp mà các bạn muốn chạy nhiều video thì các bạn cũng có thể lựa chọn nhiều video cùng một lúc. Ở đây thì mình sẽ chọn vào cái video về cái dịch vụ là sản xuất video quảng cáo. Cái video này thì mình đã làm và để thu hút khách hàng có thể là sử dụng cái dịch vụ là làm video chạy quảng cáo bên mình thì mình sẽ lựa chọn lướt xuống bên dưới nhé và lựa chọn vào cái video mà mình muốn sử dụng để chạy ad.
Rồi sau khi chọn vào video xong á, thì mình sẽ tiến hành là ở đây thì nó sẽ có một cái phần là mẫu nhắn tin. Đấy, thì các bạn cũng có thể là chọn cái mẫu nhắn tin vào ở trong cái lịch sử của chúng ta nếu như các bạn đã lưu, hoặc là các bạn cũng có thể là tạo cái gói mới. Ví dụ như ở đây á, thì đây là một cái thông tin như thế này đúng không ạ? Thì các bạn có thể set up là đấy, các bạn có thể là chọn cái kịch bản cũng như là set up cái mẫu nhắn tin ở đây. Ví dụ như mình sẽ chọn là đấy, các bạn cũng có thể là thêm cái kịch bản ở đây, được chưa? Rồi các bạn sẽ ấn nút confirm. Rồi sau khi các bạn đã chọn vào trong cái mẫu tin nhắn xong á, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để nhân nhóm quảng cáo. Ví dụ như nhóm số 1 này thì mình đang target là cái nhóm khách hàng khả năng chi tiêu cao, thì mình có thể là click vào nhóm quảng cáo này và mình nhân ra. Cái nhóm số 2 này á, thì mình sẽ target vào những cái khách hàng đã follow kênh, đã tương tác với các cái video hoặc là livestream của mình trước đó. Bằng cách nào? Mình sẽ vào ở trong cái phần là audience, ở phần include bao gồm. Thì ở đây á, thì nó có một số những cái tệp khách hàng là mình đã tạo rồi các bạn nha, được chưa? Có một số khách hàng mình đã tạo rồi thì mình có thể click vào đây, ví dụ vậy. Đó, hoặc là các bạn có thể rồi và sau đó mình sẽ ấn vào nút xuất bản tất cả để tiến hành là xuất bản chiến dịch quảng cáo. Vậy thì khi mà các bạn chạy quảng cáo tin nhắn á, thì các bạn có thể chia làm 2 cho đến 3 nhóm target. Nhóm số 1 thì các bạn có thể target theo sở thích và hành vi. Nhóm số 2 thì các bạn có thể target theo độ tuổi. Và nhóm số 3 thì các bạn có thể là retarget, target lại những khách hàng đã xem video trên 6 giây, trên 25% thời lượng của video chẳng hạn. Hoặc là những cái khách hàng đã xem like, đã follow kênh của bạn. Thì nó sẽ giúp cho cái quảng cáo của bạn phân phối đến đúng tệp và cái người nhắn tin đấy có khả năng trở thành khách hàng mà các bạn có thể chốt sale được và có thể tăng được cái giá trị doanh thu của đơn hàng. Video này thì mình đã hướng dẫn chi tiết cho các bạn cách để chúng ta tạo một chiến dịch quảng cáo tin nhắn ở trên TikTok. Và nếu như các bạn muốn xem tiếp các cái video chuyên sâu về quảng cáo TikTok thì hãy comment bên dưới và đăng ký kênh nhé để xem video mới nhất. Chào các bạn.